hàng chục bài báo phải đọc, mỗi bài mấy chục trang tiếng Anh. Đọc bài này quên bài kia. Tóm tắt một bài, hỏi thẳng vào tài liệu, tổng hợp nhiều nguồn thành một bảng. Để AI giúp bạn đọc nhanh và hiểu sâu hơn, còn tư duy phản biện vẫn là của bạn. Cách làm ngay đây. Nếu bạn đang làm nghiên cứu, học cao học hay ôn một kỳ thi lớn, chắc bạn quen cảm giác này. Một danh sách dài tài liệu phải đọc, phần lớn tiếng Anh, mỗi bài mấy chục trang. Đọc tới bài thứ 3 thì quên mất bài đầu nói gì. Kênh mình hay nói cho dân văn phòng, nhưng nhiều bạn bên nghiên cứu học thuật nhắn hỏi, nên hôm nay làm hẳn một video riêng cho mảng đó. 3 việc để AI giúp bạn đọc nhanh hơn và hiểu sâu hơn. Nhưng nói trước, và mình sẽ nhắc suốt video, tư duy phản biện vẫn phải là của bạn. AI đọc giúp, chứ không nghĩ thay. 3 việc hôm nay. 1. Tóm tắt, đưa một bài dài. AI rút lại còn câu hỏi nghiên cứu, phương pháp, kết quả, hạn chế. 2. Hỏi đáp với tài liệu. Thay vì đọc lại cả bài để tìm một con số, bạn hỏi thẳng vào tài liệu. 3. Tổng hợp nhiều nguồn. Đưa tóm tắt vài nghiên cứu, AI so sánh điểm chung, điểm khác và khoảng trống chưa ai làm. Tin vui, cả 3, bản miễn phí của Claude hay ChatGPT đều làm được, chỉ cần dán nội dung vào khung chat. Và một nguyên tắc mình đặt lên trước, luôn kiểm chứng. AI tóm nhanh nhưng có thể đọc lệch, thậm chí bịa một con số nghe rất thật, nên mỗi điều quan trọng, ta mở bản gốc, chỉ đúng câu đó. Bắt đầu nhé! Việc đầu, tóm tắt. Đây là abstract, phần tóm tắt của một bài báo kinh tế. Mình để nguyên tiếng Anh vì đây đúng là thứ bạn đọc hàng ngày. Một đoạn đặc kín chữ, thuật ngữ dày. Dữ liệu trong này mình tạo ra để minh họa, nhưng giống y một abstract thật. Mình dán vào Claude bản miễn phí, rồi nhờ một câu rõ ràng, tóm tắt bằng tiếng Việt theo đúng 4 mục, câu hỏi nghiên cứu, phương pháp và dữ liệu, kết quả kèm số và hạn chế tác giả tự thừa nhận. Giữ đúng số liệu, đừng thêm gì ngoài bài. Và đây, câu hỏi nghiên cứu, chuyển đổi số có làm tăng năng suất doanh nghiệp nhỏ và vừa không? Phương pháp, dữ liệu bảng, 1.240 doanh nghiệp, 6 tỉnh từ 2018 đến 2023. Kết quả, năng suất tăng 14,7%, có ý nghĩa thống kê, nhưng chỉ rõ ở doanh nghiệp trên 10 lao động. Và phần mình quý nhất, hạn chế, Claude đi lại đúng những gì tác giả tự nhận, số liệu tự khai báo, mẫu lệch về thành thị. Một tóm tắt tốt không chỉ khoe kết quả, nó cho thấy cả chỗ yếu để bạn biết tin tới đâu. Việc thứ hai, tóm tắt xong nhưng khi viết bài bạn vẫn còn câu hỏi cụ thể. Thay vì dò lại cả bài, hỏi thẳng vào tài liệu. Mình gõ, chỉ dựa vào tài liệu trên, trả lời gọn 3 câu. Cơ mẫu bao nhiêu? Kết quả có ý nghĩa thống kê không? Tác giả thừa nhận hạn chế gì? Nếu trong bài không có thì ghi rõ là không có. Claude trả lời, bám sát tài liệu. Cỡ mẫu 1.240 doanh nghiệp. Có ý nghĩa thống kê, P nhỏ hơn 0,01. Riêng nhóm siêu nhỏ thì không. Hạn chế, tự khai báo, có thể nhân quả ngược, mẫu lệch đồ thị. Gọn, đúng, đỡ cho bạn cả lượt dò trang. Nhưng đây mới là phần quan trọng nhất video. Nó nói, tăng 14,7%, P nhỏ hơn 0,01. Nghe rất xuôi tai, đừng tin ngay. Mình mở lại bản gốc, tìm đúng dòng đó. Đây, đúng, câu này có thật trong bài. Lần này thì khớp, nhưng chính vì có lúc không khớp, AI đôi khi nói chắc nịch một con số mà tài liệu không có, nên thói quen phải là mỗi số bạn định đưa vào bài, mở bản gốc, chỉ đúng câu đó, kiểm chứng luôn luôn. Việc thứ 3 và là việc tiết kiệm nhất khi viết tổng quan tài liệu, tổng hợp nhiều nguồn. Mình có tóm tắt ngắn của 3 nghiên cứu cùng chủ đề, chuyển đổi số và năng suất, nhưng một ở Việt Nam, một Indonesia, một Thái Lan, mỗi bài là một kiểu. Mình dán cả 3 vào, nhờ so sánh dạng bảng, mỗi cột một nghiên cứu, các hàng là bối cảnh, phương pháp, kết quả, hạn chế. Sau bảng nêu điểm chung, điểm khác và khoảng trống chưa ai làm, chỉ dùng thông tin trong 3 tóm tắt. Và nó dựng ra một cái bảng gọn, nhìn ngang một dòng là thấy, cả 3 đều ở Đông Nam Á, đều thấy công cụ số có tác động, nhưng một bài đo năng suất, một bài đo khả năng sống sót, một bài thấy năng suất chỉ tăng sau 2 năm và phải kèm đào tạo nhân viên. Cái mà bình thường bạn kẻ bằng tay cả buổi, giờ có khung trong vài giây. Phần khoảng trống, nó gợi ý chưa ai tách riêng vai trò đào tạo nhân viên ở doanh nghiệp dịch vụ Việt Nam. Nghe hấp dẫn, nhưng nhớ, đó là điểm khởi đầu để bạn đi tìm, không phải kết luận để chép vào luận văn. Bạn vẫn phải đọc bản gốc, tự kiểm, rồi tự viết bằng giọng của mình. Giờ là phần mình mong bạn nhớ nhất, phần ranh giới. Vì với nghiên cứu, dùng AI sai cách
không chỉ ra kết quả dở mà còn đụng tới liêm chính. 1. Kiểm chứng mọi thứ. Mỗi số, mỗi ý quan trọng, mở bản gốc chỉ đúng câu đó. 2. Đừng trích AI như một nguồn. Claude không phải tài liệu để citation. Bạn trích bài gốc bạn đã thật sự đọc, không phải lời AI kể lại. 3. Và nhiều người chưa biết, AI có thể bịa ra trích dẫn lẫn số liệu. Bạn hỏi, cho tôi 5 bài báo kèm trích dẫn, nó có thể trả ra tên tác giả, tạp chí, mã DOI nghe rất thật, mà bài đó không tồn tại. Người ta gọi là ảo giác. Nên cái gì AI đưa ra, bạn phải tự tìm lại được bản thật mới dùng. 4. Lằn ranh lớn nhất. Đừng để AI viết hộ luận văn. Dùng nó để hiểu nhanh, brainstorm, sót lỗi, được. Nhưng câu chữ, lập luận, kết luận phải là của bạn. Nhiều trường đã có quy định về AI, kiểm tra trước khi nộp. AI là kính lúp giúp bạn đọc, không phải người viết thay bạn. Nói nhanh về chi phí, vì mình biết túi tiền sinh viên. Tin vui, cả 3 việc hôm nay chỉ cần dán nội dung vào khung chat, nên bản miễn phí của Claude hay ChatGPT là làm được. Đa số nhu cầu đọc tài liệu, bản free đủ dùng. Khi nào cần trả phí? Khi tài liệu rất dài, đính kèm thẳng cả file PDF mấy chục trang hay làm nhiều bài cùng lúc thì gói 20 đô một tháng, khoảng 500.000 đồng, Claude Pro hoặc ChatGPT Plus sẽ thoải mái hơn. Trả được qua App Store hay Google Play bằng thẻ trong nước, khỏi cần thẻ quốc tế. Nhưng cứ bắt đầu với bản miễn phí đã. Tóm lại, 3 việc để AI giúp bạn đọc nhanh và hiểu sâu hơn. Tóm tắt một bài thành câu hỏi, phương pháp, kết quả, hạn chế. Hỏi thẳng vào tài liệu thay vì dò cả trang. Và tổng hợp nhiều nguồn thành một bảng so sánh có khoảng trống. Nhưng sợi chỉ xuyên suốt vẫn là AI đọc giúp, bạn vẫn là người kiểm, người nghĩ, người viết. Luôn mở bản gốc, đừng trích AI, đừng để nó viết hộ. Dùng đúng cách, nó tiết kiệm cho bạn hàng giờ mà vẫn giữ được sự trung thực của người làm nghiên cứu. Chọn bộ prompt, 3 câu lệnh chính cộng 2 bonus, mình để trong phần mô tả, copy là dùng ngay. Và vì đây là video làm theo yêu cầu, bạn đang học hay nghiên cứu ngành gì, đề tài gì? Để lại bình luận, mình sẽ làm tiếp những ngẫu sắc nành của các bạn. Cảm ơn đã xem và chúc bạn viết bài thật chắc tay.